Hello and welcome to this edition of Culture Mosaic, a weekly culture express that brings you the latest updates on the Vietnamese cultural and entertainment scenes. Have you ever considered joining a sum singing class? Do you know what sum singing is rather than a traditional form of Vietnamese folk singing? So join us in this special class and find out why it is attended by many young Vietnamese people. Moving on to On the Mic, have you ever boarded a Vietnam Airlines plane and watched the flight safety clip? If you did, the mind behind that clip and many other million view clips is a young art director that impresses viewers with his vision and unique angle. So let's talk to him to understand more how he helps bring Vietnamese culture closer to the world. Last but not least, let's take a look at handmade shoe in a special shoe shop in Ho Chí Minh City and enjoy the intimate feelings of trying on handmade products. Group of young people strive to preserve folk singing. Phương Vũ, art director, brings Vietnamese culture to the world. Handmade shoes in Ho Chí Minh City win people's hearts. Now, let's begin with some local news. State President Võ Văn Thưởng and Deputy Prime Minister Trần Hồng Hà recently attended the ceremony for UNESCO's recognition of the Cham ethnic people's art of pottery making and its inclusion on the list of intangible cultural heritage in need of urgent safeguarding in Ninh Thuận province. The event celebrated Vietnam's first traditional craft to be recognized by UNESCO and affirmed Vietnam's cultural identity. The Cham pottery products in Ninh Thuận and Bình Thuận provinces are made of a type of clay native to these localities and are shaped entirely by hand rather than by a wheel. Spectacular cultural events were held last week in Thừa Thiên Huế province to mark the 30th anniversary of the complex of Huế monuments and the 20th anniversary of nhạc, Vietnamese court music, being recognized as part of the World Cultural Heritage by UNESCO. Themed Citadel Heritage, Memory and Continuation. The celebration included a series of unique activities to evaluate achievements in preserving and promoting the world cultural heritage in Thừa Thiên Huế province over the last few decades. At the same time, it aimed to develop international exchanges and cooperation in promoting cultural heritage around the world. Thừa Thiên Huế is the only province in Vietnam and Southeast Asia that has 7 UNESCO heritage sites, of which 5 are in Huế City. Luxury Awards Asia Pacific 2023 has just honored Vietnam's Hanoi, Huế, and Phú Quốc as 3 of the top 10 destinations in Asia Pacific. The awards were organized by Travel Plus Leisure magazine and based on a survey of tourists from around the world conducted in March and April of this year. Hanoi was introduced as the capital of Vietnam and a city that boasts ancient beauty and culinary delights. Meanwhile, Hué's architectural works were lauded for their historical and cultural values. Phú Quốc was praised for its fresh climate and beautiful natural scenery. The list also included Japan's Tokyo, Singapore, and Thailand's Bangkok. The international travel website Travel Dudes suggests Vietnam as an impressive destination for adventure travelers, particularly scuba diving enthusiasts. According to Travel Dudes, what makes Vietnam truly special for scuba diving is not just the incredible biodiversity and picturesque landscape. The warmth and friendliness of the locals and welcoming dive centers will also give travelers a fascinating experience.
Vietnam's waters were also home to an incredible variety of marine species, from playful tropical fish to majestic sea turtles and even rare creatures like dugongs and sea horses. With good visibility and pleasant temperatures, visitors will never be disappointed when scuba diving to explore Vietnamese underwater wonders. The travel sites also suggest Nha Trang, Phú Quốc, Côn Đảo, and Cham Islands as the best scuba diving spots. Hanoi has been ranked first in the list of the top 20 trending cities for solo travel, while Ho Chi Minh City is ranked 6th according to the latest report by UK-based adventure travel company Explore Worldwide. Aesthetically pleasing and filled with ancient architecture, Hanoi presents itself as a place rich in culture. According to Explore Worldwide, there are plenty of activities for solo travelers to enjoy, from browsing food markets and visiting historic temples to simply wandering the city's colorful streets. Meanwhile, Explore Worldwide called Ho Chi Minh City the busiest city in Vietnam, where an interesting blend of tradition and modernity can be felt. Recommended activities in the city include visiting the Cu Chi tunnels, taking a boat ride on the Saigon River, and dining on the rooftop of a skyscraper with a panoramic views of the city all on the same day. The Vietnam Railways Corporation has just opened a waiting room that also serves as a coffee shop at the Long Biên train station in Hanoi. The waiting area includes 4 sides of arched glass windows that overlook Long Biên Bridge, Long Biên Station, Phùng Hưng Elevated Railway, and the bridge leading to Long Biên Bridge. Visitors can also come to the room to relax without having to use the coffee service. With a 120-plus-year history, distinctive architecture, and significant cultural and historical values, Long Biên Bridge and Long Biên Station were recognized as noteworthy locations that attract locals and foreign visitors visiting the capital of Vietnam. Traditional culture is increasingly attracting the attention of many young people. Sharing the love of traditional culture, many youth groups have chosen their own ways to promote, preserve, and develop the nation's artistic values. In these episodes of Culture and Lifestyle, let's visit a Sầm singing class and meet a group of young Vietnamese who have been working tirelessly to spread their passion for Sầm and other traditional art forms to other people. This is Sầm 48 Hours, a Sầm singing class organized by the members of Chiao 48 Hours Club. Everyone is immersed in the melody, lyrics, and instruments of Sầm. Most of them are young people who want to learn more about traditional culture. Gia đình bạn bè của mình lúc đầu thì cảm thấy là khá là bất ngờ, nhưng mà sau khi mà thấy mình đi học, thấy mình hát thì mọi người dần dần có những cái ánh nhìn khác so với về Sầm, so với những cái lúc ban đầu, và thậm chí mọi người còn rất là thích thú. Mọi người sẽ hỏi là hát Sầm như thế nào, hay hoặc là Sầm có nguồn gốc từ đâu chẳng hạn. Các học viên thì có thể là những cái người mà rất là lạ, họ có thể là chưa biết hát Sầm là gì đâu, nhưng mà sau khi mà nghe được, biết được cái giai điệu của hát Sầm cũng rất là dễ nghe và dễ học thôi, thì mình thấy được cái tinh thần của mọi người đó là muốn học tập, muốn học hỏi, và cũng muốn một cái gì đó là giữ lại cái văn hóa của các cụ, văn hóa của dân gian Việt Nam. Sầm is a centuries-old singing style of the Vietnamese people that has long been recognized as an important part of the nation's intangible cultural heritage. Among Vietnam's traditional art forms, Sầm is lauded for its simplicity and familiarity to people. Some songs are diverse in content, but all of them speak of love and human values. This is why the members of Chiao 48 Hours want to preserve the art form. Khi mà tiếp xúc được nghe với cả những cái bài Sầm thập ân chẳng hạn, thì mình thấy nó cuốn và thấy nó lạ. Và một cái người nghệ nhân rất là già,
cao tuổi lại có thể vừa đàn vừa hát, bọm bẹm nhai chồng, thì cái điều ấy khiến cho mình, nó thôi thúc mình là học cái bộ môn nghệ thuật hát sẩm này để gìn giữ ít nhất là những cái lề lối của các cụ, để cho hồi đó là những người như mình, sau đó là những cái hệ sau của mình thì có thể biết được những cái câu hát sẩm của ngày xưa nó như thế nào, hình hài nó ra làm sao. Some may be old, but the art form is not obsolete. The vitality of some is reflected in the melodies and lyrics that artists compose to describe social life. Members of the Chiao 48 Hours Club not only open up cultural spaces to preserve and promote some, but also compose new some tunes that are suitable for today's modern life. Through the new some songs and music videos, the club hopes to spread a love for some and traditional art to more people, particularly the younger generations. Chúng tôi không hướng đến cái việc là giữ di sản theo cái kiểu hoàn toàn remake, mà sẽ về cơ bản những cái lồng bản của cổ truyền thì sẽ giữ, nhưng mà sẽ đưa nó vào trong những cái bối cảnh nó tương đối là mới. Thời nào thì sẩm đấy thôi. Thì ví dụ như là khi mà có Covid thì sẽ có sẩm Covid, sẩm ca ngợi Đảng sẽ quay ở những cái không gian như kiểu là ở khu vực Lăng Bác này, hay có một cái bài sẩm nó cũng rất là vui tươi thì tên là sẩm rượu bia uống đủ chớ say. Và những người trẻ thì hóa thân vào những cái vai cũng rất là ngộ nghĩnh, hài hước, và nó cũng là một cách gì đấy để mà mình thay đổi một vài những cái góc nhìn về loại hình nghệ thuật truyền thống. During its nearly 10 years of operation, Chiao 48 Hours Club has regularly organized classes and workshops, both in person and online, that have attracted the participation of more than 400,000 students and participants from Vietnam as well as other countries. Cái sự kiện gần nhất mà có thể nói là những hạt nhân trong lớp sẩm của Trèo 48 giờ lại có thể trở thành những người nghệ sĩ tham gia trong sẩm trong phố vào sáng chủ nhật hàng tuần, thì cũng là một trong những cái sự kiện mà tôi nghĩ rằng là thể hiện được cái sự trưởng thành cũng như là cái bước phát triển của những hạt nhân đó. Họ là những học viên mà có thể ít nhiều đã từng nghe sẩm để mà tự tin đứng ở trên sân khấu biểu diễn, thì đó là một cái chặng đường rất là dài. Tự họ sẽ trở thành những cái hạt nhân để mà lan tỏa cái giá trị đối với cộng đồng mới. Through its activities, Chiao 48 Hours hopes to give people a different experience of traditional art, not only as observers, but as active participants who can include Chiao, Sầm, and Quan họ singers to arouse passion and promote pride in the nation's traditions, thereby inspiring a love of the homeland among young people. Starting out as a photographer and fashion designer, and directing many viral videos such as the flight safety instructions of Vietnam Airlines and the MV Nấu ăn cho em or Cook for You by Dan Vo, Phương Vũ has skillfully integrated images imbued with traditional Vietnamese identity into contemporary visual art. And this special combination, as well as his collaborations with famous brands such as BTS, Piaggio, and most recently Apple, have contributed to promoting the image of Vietnamese culture to people around the world. So, in this week's edition of On the Mic, we'll learn more about Phương Vũ, a young man who promotes Vietnamese culture through images and stories. After getting his start in the art scene in 2015 as a photographer, Phương Vũ launched the first products of his fashion brand Nirvana using just a smartphone. However, Phương has always been eager to discover new things through his artistic journey. Because of this, he pursued his dream of becoming a professional film director and filmmaker. After 5 years as a photographer and more than 4 years of making videos, Phương Vũ has worked with many reputable brands such as BTS and Piaggio
to create products that have resonated in the art world. Each work reflects the multi-dimensional perspective of a young man who is passionate about street art and Vietnamese culture. Xin chào Phương, rất là cảm ơn Phương ngày hôm nay đã nhận lời tham gia cùng với chương trình. Không biết là để bắt đầu cuộc trò chuyện ngày hôm nay thì tôi nên giới thiệu bạn là một nhà thiết kế thời trang của thương hiệu Nirvana hay là đạo diễn cho các MV viral trên mạng xã hội nhỉ? Chắc là gọi tớ Phương Vũ là được rồi. Phương là được. Nó một hành trình rất là dài về chuyện là tìm hiểu bản thân mình. Kiểu những cái gì mà tớ làm bây giờ nó đều được hỗ trợ bởi những cái kiến thức cũ. Thì tớ bắt đầu bằng việc mà thiết kế thời trang. Bắt đầu bằng việc đấy thì chỉ đơn giản là bởi vì ý là tớ phải buôn bán để sống. Và sau đấy thì tớ kiểu bắt buộc phải làm hình ảnh để làm cho brand của mình. Thì tớ bắt đầu học thì thấy là mình có thể làm cái này tốt. Tớ thấy là những cái kiến thức nó đều bổ trợ rất là nhiều và nó gắn liền trực tiếp với nhau ấy. Nên là tớ cũng không biết chắc chắn trong tương lai tớ sẽ làm trực tiếp cái nghề gì cả, nhưng mà hiện tại thì tớ thường thích làm video nhất. Vậy thì tính đến thời điểm hiện tại thì bạn đã làm được bao nhiêu sản phẩm video nghệ thuật? Số lượng video đã từng làm thì phải khoảng 150 cái. Ngày xưa lúc mà bọn mình bắt đầu làm ấy thì kiểu cái giá mà tớ nhận được rất là ít, rất là rẻ. Nên là nếu mà mình không làm nhiều thì không đủ tiền sống ấy. Nhưng mà MV thì chắc là phải khoảng 30 gì đấy. Không phải là một người được đào tạo bài bản để trở thành một đạo diễn. Thế nhưng mà làm thế nào bạn có thể chắp nối được những cái trải nghiệm của mình để cho ra đời những cái sản phẩm video chất lượng và thu được rất nhiều sự quan tâm của khán giả? Mình rất nghiêm túc với cái chuyện mà mình làm sản phẩm. Bởi vì là mỗi khi mà làm sản phẩm, kể cả nó có bao nhiêu tiền đi nữa, ngày xưa lúc mà mới làm Anetiat thì tớ có hồi đấy nhóm có 4 người, mình làm sản phẩm rất là rẻ. Tôi nhớ là mỗi sản phẩm có khoảng, mỗi người chia ra nhau nó được khoảng 1 triệu mấy 2 triệu á. Nhưng mà lúc đấy thì tất cả bọn mình đều hướng tới một chuyện là kiểu sau mỗi sản phẩm thì mình phải thử một cái gì mới. Tức là mình xem rất là nhiều những cái gì thế giới đang làm. Mình đặt rất là nhiều câu hỏi là làm sao để làm được cái này, làm sao để làm được cái kỹ xảo này, làm sao để quay được như này, làm sao để hình ảnh nó đẹp như thế. Thì mỗi cái sản phẩm thì mình đều cố hướng tới những cái ngôn ngữ đó. Thì nó là một cái sự nghiêm túc rất là nhiều trong công việc. Mình mong muốn được kết hợp nhiều góc nhìn lại với nhau để tạo ra một góc nhìn của riêng mình, nó như kiểu một quá trình tìm hiểu bản thân ấy. Trong số các sản phẩm mà bạn đã từng làm thì cái sản phẩm nào khiến cho bạn nhớ nhất và nhiều kỷ niệm nhất? Để đạt được cái chất lượng mà nó cao ấy, thì mình phải bỏ rất là nhiều công sức. Nên là gần như cái sự bỏ công sức đấy nó đều mang lại nhiều cái kỷ niệm giữa anh em và những cái người trong đoàn, nó rất là vui. Bởi vì ví dụ ngày xưa đi, kiểu hồi mà bọn tớ mới làm thì tớ có những cái video mà tớ kiểu xếp cả mấy ngàn cái tivi ấy. Nhưng mà kiểu cả cái set đấy nó có mấy người, 5-7 người. Và anh em kiểu bê đến mức mà tay kiểu gần như kiểu rã rời luôn. Một cái video đấy nó đều có những cái trải nghiệm mà nó rất là hay và nó có nhiều cái hình ảnh mà tớ nhớ đến tận bây giờ. Phương Vũ started making films when he and his partners founded Anti-Art in 2018. They are a group of dynamic, enthusiastic and creative young people. Their shared philosophies and styles have united them into a team with bold street style. They wowed people with their beautiful footage of the country. He and his colleagues always integrate Vietnamese culture into modern projects so that they can promote Vietnamese culture to the rest of the world. Among their works are the flight safety video of Vietnam Airlines, the Hoa Xuân Ca program of VTV, and most recently, Denvo's music video Cooking for You. Always enthusiastic and ambitious, Phương Vũ hopes to continue to create works that feature national identity with his personal touch and promote the talents of young Vietnamese people to the world. Có thể nói là bạn được biết đến là một đạo diễn trong một cái sản phẩm mà thu được rất nhiều khán giả, đặc biệt là khán giả trẻ quan tâm. Đó là lần hợp tác với hãng hàng không quốc gia Việt Nam, Vietnam Airlines. Vậy thì bạn có thể chia sẻ một chút về quá trình thực hiện video này được không? Công nhận là một cái dự án đấy là một trong những dự án rất là khó khăn. Mặc dù là kiểu những cái anh chị làm việc cùng hay là bản thân nhãn hàng ở Vietnam Airlines cũng rất là chuyên nghiệp. Đơn vị làm việc cùng là viewfinder, kiểu những cái người mà đã rất là lâu trong nghề rồi. Hay là kể cả chị Lý Hương hay là kiểu những cái chị mà ở trong Vietnam Airlines thì mọi người đều rất là chuyên nghiệp. Nhưng mà cái dự án đây nó có rất là nhiều vấn đề, là bởi vì là thứ nhất là nó có quá nhiều bối cảnh. Tức là bọn tớ chỉ được quay trong 3 ngày đâu, bởi vì nó liên quan đến rất nhiều việc khác nhau. Mỗi lần di chuyển thì nó cả mấy trăm người một set để di chuyển, thì cái việc mà di chuyển hết qua tỉnh này tỉnh nọ nó là một cái việc tốn sức. Bởi vì làm cho hãng không quốc gia nên là cái yếu tố đầu tiên quan trọng nó là dùng văn hóa truyền thống, mà nó lại kết hợp với cả nhảy, với cả là cái hướng dẫn ấy. Nên là mình phải giải thích được là mình dùng cái động tác này
cho cái đấy có hợp lý hay không, hay bối cảnh đấy có hợp lý hay không, nó có bị xảy ra một cái mâu thuẫn gì không. Cái sự mà nghiên cứu hay là tìm tòi nó rất là nhiều. Mỗi một sản phẩm mà bạn thực hiện đều gắn liền với yếu tố văn hóa Việt Nam. Vậy thì đấy có phải là chủ đích của bạn khi thực hiện các video này không? Mình cũng để ý từ rất là lâu rồi, bởi vì là kiểu mình sống ở đây, mình sống ở Việt Nam, mình sống ở Hà Nội và mình rất là thích cái không khí ở đây. Tôi thích cái việc mà kiểu ra ngoài đường thì nhìn mọi thứ nó đều rất là sống. Ví dụ như kiểu tường thì nó không phải là một bức tường rất là sạch, nó có nhiều vết bẩn, nó có nhiều kiểu sơn vẽ lên, nó có nhiều dây điện. Nó là một cái chất liệu mà rất là khó nhìn thấy ở bất cứ chỗ nào trên thế giới. Nên là những cái chi tiết đấy là những cái thứ mà mình để lại cho mình rất là nhiều cái trải nghiệm. Thì đến khi mà bắt đầu làm hình ảnh ấy, thì đa số ở cái thời điểm trước ấy, thì mọi người đều nói là kiểu khi quay mày đừng quay Việt Nam nhé, mày phải quay cho giống Mỹ à, cho giống Hàn, giống Nhật. Bởi vì thực ra thì cái đấy nó không khó hiểu, nhưng mà với mình thì nghĩ là kiểu việc gì phải thế. Mình nghĩ là kiểu mình có thể đưa được cái chất liệu Việt Nam này vào những cái sản phẩm hay là những cái hình ảnh, nó vẫn trẻ được, nó vẫn là được cái ngôn ngữ thế giới và mình vẫn có thể đưa được những cái đấy vào một cách nhuần nhuyễn, không bị sến. Theo bạn thì làm thế nào để có thể thu hút được nhiều người trẻ hơn nữa quan tâm, tìm hiểu và quảng bá văn hóa Việt Nam đến gần hơn với bạn bè quốc tế? Lúc đầu thì mình không có suy nghĩ có nhiều về trách nhiệm, nhưng mà khi mà mình bắt đầu được có cơ hội tiếp cận và làm việc với cả rất là nhiều thương hiệu thì mình thấy là cái việc mà mình làm ra những sản phẩm đó nó tạo ra được những cái năng lượng rất là tốt, nó truyền được cảm hứng rất là nhiều bạn trẻ. Thì mình muốn giữ cái đấy, mình muốn đưa cái đấy nó đi xa hơn. Nó là một cái việc mà mình nghĩ là mình sẽ tiếp tục làm. Và mình muốn chứng minh được cái việc là văn hóa Việt Nam rất là đẹp và nó có nhiều thứ để có thể khai thác được, nó có thể nói được cái ngôn ngữ cùng với ngôn ngữ thế giới đang nói. Nhưng mà để nói được cái ngôn ngữ mà thế giới đang nói bây giờ thì nó là cái việc mà người trẻ phải làm, mình phải kết hợp được nhiều góc nhìn mới vào. Rất là cảm ơn Phương ngày hôm nay đã nhận lời tham gia cùng với chương trình và chúc cho Phương sẽ ngày càng có những sản phẩm thành công hơn nữa, thu hút được đông đảo sự quan tâm của khán giả, đặc biệt là khán giả trẻ. In Ho Chi Minh City, Vietnam, there is a shoe store where the door never opens to welcome customers. It's because handmade shoes in this store are always sold out before you know it. What makes these handmade shoes so unique and different from mass-produced shoes? Watch Connecting Cultures this week to find out more. In the heart of the busy and bustling Ho Chi Minh City, Chị Ngọc is one of the few people still following the craft of shoe making. His shoes are adored by many celebrities in the Vietnamese entertainment industry. His shoes sell well, but he never boasted about it. What he's proud of is he has helped people have a more comfortable life, connect people to new lands, help them go further through the shoes that he made. Cái bàn chân đó đi giày không vừa, nó ảnh hưởng cả sức khỏe, cả toàn thân. Mà nó làm tác động đến cái hệ thống vai, hệ thống cuộc sống. Thì nhiều người đó thường đến tôi. Thủ công là nó có gửi gắm cái hồn của người tác giả vào đó. Còn công nghiệp thì không có. Thủ công, nhưng anh phải đạt đến một cái trình độ nào kìa. Còn nếu mà thủ công anh làm tầm thường thì công nghiệp nó sẽ diệt ngay, không có. Đẹp thì khó mà mang êm chân. Mà êm chân thì khó mà đẹp. Mình làm kỹ thuật với mỹ thuật nó phải song hành. Ở trong nghề của ít người để ý lắm. Phải cần nhất là cái này là linh hồn của nó, là cái form. Nó tạo dáng cho nó dày mà. Cái giày như thế này, vậy nó đẹp không đẹp là nó nhờ cái form. Mà muốn làm cái này đó là tôi xin trở lại là tôi phải học cấu tạo của bàn chân. Mà cấu tạo bàn chân là gì? Cốt lõi nhất là bộ xương. Rồi lúc mà ngồi thì bộ xương nó như thế nào? Bộ xương đó rồi nó còn nằm cái hệ thần kinh nó bao. Rồi dây chằng nữa. Thì nó làm giày đó, mà đi sâu vào đó càng ngày nó càng mênh mông. Và nó không phải là làm giày mà nó là một cái khoa học.
The materials of Ngọc shoes is not much different from other shoes. What makes customers come to him is the comfort or fit because he understands the structure of their feet bones. In an old room on the 3rd floor, only about 15 square meters wide, artisan Chị Ngọc alone does all the steps of shoe making. He designed the form according to the customer's foot size, then made a wooden mold, and then made a complete pair of shoes. At Ngọc shoe shop, each customer has his or her own foot mold. His shoe shop is also a place where many people with incomplete or different feet come to make shoes. Cái đôi giày này của một cậu đó có cái chân khuyết tật mà nó có cái độ chênh lệch là tới 11 cm. Cái bàn chân đó khuyết tật là do tai nạn giao thông hồi lúc còn 3 tuổi, hồi bé đó. Thì cái bàn chân nó cũng bí dạng, nó đi xin việc rồi khó. Bác ráng có làm. Đôi giày nó có đặc biệt là nói một đôi giày là nó là 3 chiếc. Cái chân thật đi ở trên cái chiếc giày này đi, mặc cái quần nó phủ xuống thì đi lại trở lại bình thường. Rồi bây giờ cũng có chức vụ làm ở trong xã hội đấy. Thì cuộc đời đó những cái tờ báo mà nó nói là cái đôi giày này nó thay đổi cả cuộc đời là như vậy. His motto is show off the good, hide the bad, and bring the most comfort to users. Ngọc shoes have traveled all over Vietnam and many countries around the world. He also made shoes for King of Cambodia. Có khi nào là ngày vui thì ông làm cái giày đẹp hơn mà ngày buồn thì ông sẽ làm cái giày nó sẽ ra một hình dạng khác không? Không. Ngày vui, ngày buồn thì nói thật lúc mà tôi làm vào công việc là tôi không có ngày vui, ngày buồn gì hết. Mỗi ngày phải ráng tạo được một niềm vui. Mình cố tâm mình làm sao tới ngày khách hàng lại và mình thấy rất rõ thể hiện họ đến họ cầm đôi giày mình rồi. Hàng nhất người Âu Châu đó, họ thể hiện cái tình cảm họ thẳng lắm. Họ ôm đôi giày vào ngực mà. Thì cái ngày đó khách hàng vui một, tôi vui hai rồi. Thành ra cái gì? Mình tạo được cái niềm vui đó. Due to his age, he stopped opening his shop, but only accepted jobs for people he knew. With a strong passion for the profession, Ngọc has been working diligently since the 1950s and still works hard to this day, bringing people quality shoes to his customers. Kỳ nghề gì ấy, nhưng mà phải có 5 cái điều kiện này. Quả tim. Quả tim là gì? Là nó làm cho mình có sự đam mê. Quả tim trước nhất. 2, nó phải có bộ não. Cái bộ não thì rất là sáng tạo. Rồi phải có đôi mắt. Đôi mắt để nhận xét. Cái thứ tư là đôi bàn tay. Khéo léo. Nghị lực là cái cuối cùng là bất kỳ hoàn cảnh nào cũng không bỏ. And that is the end of our program. If you'd like to catch us online, download the VTV Go app from your Google Play or App Store, or tune in our YouTube channel at youtube.com/VTV4Go for more of our programs. And don't forget to join us next week for another episode of Cultural Mosaic. Goodbye for now.